là Trà, mình đang làm quản lý của Sanat, là một tổ chức nghệ thuật độc lập cho nghệ sĩ thị giác ở Sài Gòn. Cái công việc của Trà là điều phối những cái chương trình của Sanat, rất là nhiều chương trình triển lãm và đàm luận và lưu trú. The Run là project của cá nhân Trà. Thực ra mình đã thích kịch nói từ hồi bé xíu rồi, kiểu mà đi đóng kịch của trường ấy là đã mê rồi. Xong rồi lớn lên thì có thi vào trường sân khấu điện ảnh nhưng mà rớt á. Cái ngưng ước mơ một chút. Nhưng mà một hồi sau thì nó vẫn còn đó, cho nên là mình đang có cái cơ hội thì mình làm thôi. Well, Cha has been, our community is small and we always try to kind of support one another, and I've known Cha for a long time. A dear friend also, you know, she's like a big sister to me, very intelligent one. You know, when she said, would you like to be a part of this play? I was like, yeah, why not? Like, it sounds fun. I didn't even know what I was going to get myself into, and I think that was the most important thing, to kind of say yes to the things you're not aware of, or like the kind of saying yes to the unknown, you know, taking an opportunity or a risk. So that was fun, yeah. Kịch bản được viết bởi trong cái team là một mình Trà. Vậy thì chắc chắn là câu chuyện này based on một cái nhân vật có thật đúng không? Không, hoàn toàn không. Tưởng tượng hết. It's very close to who I am in a way, because Cha told me that she based the character on me, that she met me like 2 years ago, and she started writing the character about 2 years ago and based it partly on me. Điều khác biệt của The Run là gì? Tính thử nghiệm của The Run rất là cao, trong cả ngôn ngữ hình ảnh, ngôn ngữ kịch sân khấu. Chả muốn dùng The Run để làm một cái mô hình hỗ trợ cho những bạn biên kịch khi mà họ có ý tưởng thì họ xây dựng cái kịch bản như thế nào, họ có thể phát triển như thế nào và họ có thể dựng kịch bản sân khấu như thế nào. The captain basically runs this vessel that holds the three patients, the main characters of the play. The captain is basically best buddies with the duke. Mỗi một cái bệnh nhân là có một cái biến chứng khác nhau, thì cái biến chứng của cái cô Ly này là cô ấy bị mù, nhưng mà không hẳn là mù mà là cô ấy nhìn cái này ra cái nọ, tức là cô ấy nhìn mọi thứ thành vũ trụ, planet, hành tinh này nọ, cho nên là những cái lời thoại của Ly nó đều mang tính miêu tả rất là nhiều và nó rất là trừu tượng. So you tell me what it is, the ship with band of pebbles around. I'm already in the experiment in the A2 because I have cancer. So the patient in A2 have cancers, and we are moving all together with the A3 groups who has like an additional condition to their helium syndrome, and we are all together in a room basically, and we are being tested on before we're going into space. Vậy thì cái thông điệp mà Trà muốn gửi tới qua cái vở kịch này là gì? Sự cô đơn, có những nỗi đau ẩn giấu, Cares for a lot of people. có rất nhiều mâu thuẫn, Bubbly, và có cái nhân văn ở trong người, but very vulnerable and wanted to be accepted. giàu tưởng tượng. những nhân vật trong kịch á, ba nhân vật chính á, thì là bị bệnh trầm kha thì họ mới được đưa vào cái chương trình thử nghiệm để đưa lên vũ trụ. Cái việc mà họ bị ốm một cái căn bệnh gần như là không có chữa khỏi á, là một cái rào cản đối với cái sự bình thường của mình rồi. Xong mà họ đưa vô cái trung tâm này, một cái trung tâm cũng rất là khác biệt, họ lại cô đơn nữa. Xong rồi giữa cái sự bệnh tật của họ cũng không có giao tiếp được với nhau, họ lại cô đơn lần nữa. Xong rồi mốt mà họ còn đi lên không gian nữa thì ôi trời ơi, họ cô đơn dễ sợ luôn. Toàn bộ dự án The Run tính về lâu dài là để dành cho các bạn biên kịch. Đây là một ví dụ về cái khả năng sản xuất kịch sân khấu. Trà rất là hy vọng nhận được kịch bản từ các bạn. Các bạn tham gia cái cuộc hội thoại lâu dài này và các bạn được cổ vũ để xây dựng thêm những cái kịch. Cơ bản là mình muốn xem thật là nhiều cái kịch hay. Có một cái câu hỏi nhỏ là Dustin không hiểu là nếu mà nó là một cái kịch biết được nói bằng tiếng Anh, vậy thì làm sao để khán giả trẻ Việt Nam á, là họ có thể tiếp cận được nội dung? Về kỹ thuật thì nó có phụ đề, nhưng mà đối với Trà thì ngôn ngữ của kịch, ngôn ngữ của cái người sáng tạo nó là một cái ngôn ngữ khác mà mình chưa thể định hình, thì Trà nghĩ là cái điều đó là cần phải tôn trọng. Dạ. True, okay.